Xin chào các bạn đến với Phương Kitchen. Hôm nay món Phương giới thiệu là món bánh bao đào tiên. Bánh bao đào tiên hoặc là bánh bao Trường Thọ. Vào dịp Tết sắp đến thì mình có thể làm để mình trưng Tết cũng rất là đẹp, hoặc là cho các bữa tiệc thôi nôi đầy tháng của các bé gái thì Phương nghĩ là cũng rất là dễ thương. Lúc đầu khi mà Phương học làm cái món bánh này thì mình cứ nghĩ rằng nó rất là khó và rất là cầu kỳ, khâu tạo hình này nọ, nhưng mà thực ra là thời gian làm bánh này rất là nhanh, do là nó không có cần 2 giai đoạn ủ như là bánh bao truyền thống. Do đặc tính của bánh là phải giữ nét tốt sau khi hấp. Bánh này sẽ không có độ xốp mịn như là bánh bao truyền thống. Bánh vẫn mềm xốp nhưng mà nó sẽ đặc ruột và có độ dai. Công thức bánh bao truyền thống các bạn không thể áp dụng để làm cái món bánh này được đâu nha. Bánh sẽ không có giữ nét được đâu. Phương sử dụng bột mì đa dụng, độ đạm là 9,8%, 150g. Men nở thì mình sẽ dùng là 1%, tức là 1,5g. Chừng nửa muỗng cà phê. Dầu ăn thì mình sẽ dùng 2%. 3g, do là dầu ăn nó nặng hơn cho nên mình cũng sẽ dùng là nửa muỗng cà phê dầu ăn. Phương dùng sữa tươi không đường, sẽ chiếm khối lượng là 50% lượng bột của mình, tức là mình sẽ dùng khoảng 75 đến 80g sữa tươi. Lượng đường mình sẽ sử dụng là 15g, tức là 10% lượng bột. Muối là 1%, tức là 1,5g nửa muỗng cà phê. Phương nói phần trăm để cho các bạn có thể nhân lên nếu mà các bạn làm số lượng nhiều. Công thức này sẽ làm được 3 cái bánh to hoặc là 4 cái bánh nhỏ, tùy là các bạn làm là có nhân hay là không nhân. Trong món bánh này nhất định các bạn dùng sữa lạnh cho mình nha. Mình sẽ cho đường và men vào sữa, khuấy đều cho đường tan chút xíu rồi mình sẽ cho vào bột. Các bạn không cần phải đợi cho cái men nó dậy hay là nó kích hoạt gì hết. Trong bột này thì Phương đã có pha muối vào đây. Phương dùng cái nĩa mình khuấy đều. Sau khi bột đã tương đối hòa quyện với sữa thì mình mới tiếp tục cho dầu ăn. Bạn dùng dầu thực vật, dầu đậu phộng, dầu đậu nành, dầu hạt hướng dương, dầu gì cũng được, miễn đừng có dùng dầu ô liu là được. Vì sao Phương dùng sữa lạnh là tại vì do cái khâu tạo hình của mình sẽ rất là lâu, nên mình không có muốn cái men hoạt động. Coi như là mình sẽ kìm hãm cái hoạt động của men trong lúc mình tạo hình bánh, mà mình chỉ cho nó hoạt động khi mà mình ủ bánh. Nếu men được kích hoạt và hoạt động sớm thì bánh nó sẽ không có được đứng nét. Cái bánh hôm nay thì mình sẽ không có sử dụng bột nổi, baking powder. Và mình cũng sẽ không có sử dụng bột bắp. Công thức này thì mình sử dụng bột mì đa dụng và hay là bột mì Thái Lan hiệu Hoa Sen cũng được. So với công thức bánh bao truyền thống thì cái lượng chất lỏng cho vào bột sẽ rất là thấp. Bình thường là khoảng 60% lượng bột. Còn công thức này thì lượng nước trên bột sẽ là 50%. Cho nên lúc nhồi thì các bạn sẽ thấy giai đoạn đầu nó rất là khô. Nhưng mà các bạn phải kiên trì, tại vì lúc này bạn mà cho thêm nước thì có thể là bánh của mình nó sẽ không đứng nét được đâu. Phân lượng 150g bột thì mình nhồi tay cũng dễ dàng thôi, cũng không có sao. Các bạn sẽ phải nhồi mạnh hơn là mình nhồi bánh bao truyền thống, nhưng mà mình không có cái động tác mà mình kéo dài cục bột ra để cho cái bột nó dai như là mình nhồi bánh mì nha. Sau khi Phương nhồi sơ khoảng chừng 5 phút thì mình sẽ đậy lại đây, cho bột nghỉ khoảng chừng 5 phút thì mình có thể nhồi tiếp 5 phút. Thời gian nghỉ ở đây mục đích của mình là cho cái bột nó có thời gian nó ngấm nước thì bột nó sẽ dẻo và mình dễ dàng nhồi hơn, chứ không phải là mình muốn cho men nó kích hoạt hay là cũng không phải gọi là ủ. Phương có tổng cộng là 2 giai đoạn nghỉ 5 phút. Mỗi giai đoạn nghỉ sau đó các bạn sẽ tự cảm nhận được rằng cái miếng bột của mình nó rất là dẻo và khi mà mình nhồi tiếp thì nó rất là dễ dàng. Tổng cộng thời gian nhồi vậy là 15 phút cộng với lại 10 phút. 2 lần cho bột nghỉ. Các bạn làm y như thao tác Phương gấp bột từ ngoài vô trong là mình ấn nha. Khối bột bây giờ nó sẽ rất là dẻo. Phương có làm 2 loại bột, một loại là bột mì hoa sen đỏ của Thái Lan và một loại bột mì đa dụng của Đức. Thì Phương thấy cái thành phẩm của nó cũng y chang nhau, nó cũng mịn y chang nhau thôi. Chỉ có điều là bột mì Thái thì nó trắng hơn một chút. Thành phẩm bánh lát nữa mình cũng sẽ phun màu cho nên là cũng không ảnh hưởng gì. Nếu mà bạn làm số lượng nhiều, gấp 2, gấp 3 lần công thức ngày hôm nay của Phương thì mình dùng máy thì nó sẽ nhanh hơn. Mình chỉ nhồi khoảng chừng 10 phút
trong đó có nửa công đoạn là 5 phút nghỉ là khối bột của mình sẽ rất là dẻo. Các bạn thấy bột dẻo như vậy là được, mình mà bứt miếng bột thì nó vẫn rách chứ nó không có được có cái hiện tượng kéo màng như là mình nhồi bánh mì. Phần bột này sau khi nhồi, trọng lượng của nó mình sẽ thu được là 250g. Phương sẽ chia làm 5 phần. Một phần thì mình sẽ pha màu xanh lá cây để mình tạo hình chiếc lá. Còn 4 phần thì mình sẽ làm 4 phần bánh. Đây là 4 phần bánh nhỏ nha. Còn nếu các bạn làm bánh to thì mình sẽ chia làm 3 phần. Phần bột nào mình không sử dụng đến thì mình sẽ phải đậy bọc kín lại, không thôi nó sẽ rất là dễ bị khô. Và cái phần chiếc lá thì mình sẽ tạo hình sau cùng. Còn nếu mà các bạn làm có nhân, thường thì mình sẽ làm nhân đậu xanh hoặc là nhân đậu đỏ. Nhân đậu đỏ, nhân đậu xanh thì mình cũng đừng có sên quá nhão, mình cũng nên làm hơi khô khô chút xíu để bánh nó đứng nét hơn. Còn cái nhân thịt thì nó sẽ ra nước, làm cho bánh cũng không có được hình dáng đẹp. Người Hoa thì họ dùng cái bánh bao quả đào tiên tượng trưng cho trường thọ sống lâu, thì nó chỉ là ý nghĩa tượng trưng chứ không có hẳn là quan trọng lắm về cái hương vị. Thì họ chỉ làm bột không à các bạn, thì nó sẽ dễ đứng bánh hơn. Và trong cái phần bột này mình sẽ có thể là cho bột dừa, bột sữa và thêm vị ngọt. Nếu các bạn muốn cho nhân thì cái phần nhân trọng lượng khoảng chừng là chiếm 60% trọng lượng bột. Thí dụ như là bột 50g thì phần nhân nó sẽ là 30g. Tạo hình bánh thì rất là dễ. Các bạn chỉ cần vo tròn cho bánh thật là mịn. Mình có thể thấm chút xíu nước ở phần đáy bột để mình lăn cho cái bánh nó dễ vê hơn. Sau đó thì mình sẽ túm tròn cái phần nhọn, cái phần chóp, sao cho các bạn cứ xe làm sao cho cái cục bột của mình nó đi lên chiều cao nhiều hơn. Tại vì mình phải trừ hao là lát nữa khi bánh nở thì nó sẽ bè ra. Sau đó thì mình sẽ tạo một cái đường vân và mình sẽ cong tròn cái miếng silicon này, mình tạo một cái đường hơi cong chút xíu thì nhìn nó sẽ rất là tự nhiên. Đây là hình ảnh Phương sẽ chia sẻ cho các bạn thấy rằng Phương cũng có lần Phương pha bột và cán làm sao cho khi mà mình tạo hình bánh hấp lên thì bánh nó có cái màu tự nhiên mà mình không cần phải phun màu. Nhưng mà thành phẩm ra thì Phương thấy không có vừa ý. Màu sắc của bánh nhìn không có tự nhiên. Thì đây là cái lần đó thì Phương có làm nhân. Cái phần nhân này là 30g, Phương dùng là đậu đỏ. Mình chỉ nấu đậu đỏ lên. Cho phân lượng bột này thì mình chỉ dùng 50g đậu đỏ khô. Sau khi ngâm nở và nấu mềm thì mình sẽ xên ngắn trên chảo với chút xíu đường và đường siro bắp của Hàn Quốc. Trong video clip ngày hôm nay thì Phương không có chú trọng nhiều về cái phần nhân, vì Phương thấy nó cũng rất là dễ làm. Mình chỉ chú trọng nhiều hơn về cái khâu bột, cái phần bột bánh và tạo hình thôi. Cái cách pha bột tạo hình bánh như vậy Phương thấy ok lắm, nhưng mà khi mà hấp ra nhìn nó kinh khủng thiệt luôn. Cho nên bây giờ xóa, quay lại. Mình chỉ làm phần bột này màu trắng và cái phần tạo màu thì mình sẽ làm lát nữa. Phần bánh nếu mà các bạn cho nhân á, thì mình tận dụng cái chỗ nào mà có nếp gấp ở bên dưới á, mình sẽ đẩy từ dưới mình đẩy lên luôn để nhìn nó tự nhiên. Một phần bột hồi nãy mình chừa lại để mình tạo hình chiếc lá thì mình sẽ pha màu. Ở đây Phương có cái khuôn để mà mình ấn cái phần lá, nhưng mà các bạn không nhất thiết phải có. Mình có thể đặt cái phần lá nó ở dưới đáy, hoặc là các bạn cho nó ôm sát vào cái bánh, hoặc là mình có thể ôm sát phân nửa thì mình sẽ cho nó bè ra. Và mình cần có nước để mình thấm thì nó mới dính nha. Không có khuôn thì các bạn cứ tạo hình tùy thích. Tiếp theo là cái phần mình pha màu. Pha màu thì các bạn cần có kinh nghiệm, mình có cái kỹ năng pha như thế nào để cho cái bánh nhìn nó tự nhiên. Thì cái đó cần phải luyện tập thêm. Phương thì cũng chưa có rành lắm. Mình cần ở đây là khoảng chừng 2 muỗng canh nước. Cho vào đây là khoảng 5 đến 6 giọt màu hồng hoặc là màu đỏ. Phương có một cục bột dư và mình sẽ phết thử xem cái màu, mình sẽ kiểm tra nó đủ đậm hay chưa. Phương sẽ phun cái phần màu này
trước và sau khi hấp để mình xem coi nó khác nhau như thế nào. Tại Phương thấy trên mạng thì cũng có người hướng dẫn này, có người làm cách khác. Thì mình sẽ dùng một cái rổ, mình lấy bàn chải sạch, mình chà cái phần màu này cho nó phun tự nhiên xuống cái bánh. Mình nhớ lót cái khăn ở xung quanh để cho cái phần màu này nó không có văng tứ tung. Nhà bếp của mình lát nữa thì mình thấy là có những cái đốm màu nó văng lên tường và tay chân của mình cũng dính màu. Bột bánh khi mà mình chưa hấp thì mình cũng có thể dùng cái cọ và mình phết cho nó đều. Cái màu nó tan ra rất là dễ. Nhưng mà mình phết bánh bằng cái cọ thì cái màu sau khi hấp lên thì nó sẽ không có được đẹp và tự nhiên. Phương có chừa một cái màu trắng để lát nữa khi bánh chín thì mình sẽ phun màu sau và mình so sánh thêm là cái cách nào thì nó đẹp hơn. Còn một kinh nghiệm Phương rút ra là mình phải phun màu trước rồi mình mới dán lá. Mình dán lá, phun màu thì cái lá nó cũng bị màu hồng. Bây giờ mình sẽ ủ bánh, công đoạn này cũng quan trọng. Nhiệt độ nước là khoảng chừng 35 đến 40 độ C và mình sờ tay vào là khoảng 2 lóng tay là được. Phương sẽ ủ ở đây khoảng chừng 30 phút là đủ. Mình cho bánh nở khoảng gấp rưỡi thôi chứ mình không có đợi bánh nở gấp đôi. Phương sẽ lấy cái khay bánh xuống. Sau khi mở bếp cho cái nồi nước sôi của mình sôi bùng trở lại thì mình mới đặt cái khay bánh lên và mình hạ lửa xuống ở nhiệt độ trung bình. Bếp nhà Phương có 9 số, mình chỉ để số 4. Trước khi cho bánh lên hấp thì mình còn có cái công đoạn là mình sẽ nhấn lại cái đường rãnh này một lần nữa. Bánh này mình hấp trung bình là khoảng từ 12 phút đến 13 phút là được. Và mình không có hấp lửa to. Các bạn hấp lửa to là bánh sẽ mất nét liền nha. Sau thời gian hấp, mình sẽ kéo cái nồi sang một bên và mình còn để yên bánh ở trong đây thêm chừng 5 phút thì mình mới mở nắp. Nếu các bạn giảm nhiệt độ và mở nắp đột ngột thì cái bánh do gặp cái nhiệt trên lệch nó sẽ bị phồng lên và nó sẽ co lại và bánh sẽ bị nhăn nhúm. Các bạn thấy mặt bánh rất là láng mịn luôn, nhìn thấy cưng chưa? Còn một cái bánh màu trắng thì Phương sẽ phun màu sau khi bánh chín. Mình phải làm rất là kiên nhẫn để cho cái màu nó rất là nhã và mình tránh để cho cái nước màu nhiễu xuống bánh. Thì khi này mà cái nước màu nhiễu xuống bánh các bạn dùng cọ phết á thì cái màu nó sẽ rất là quằn quện luôn. Nó không có dễ tán màu bằng cái lúc mà bánh chưa có hấp. Cho nên là nếu mà các bạn tạo màu sau khi hấp thì mình chỉ nên phun. Còn một cách nữa là mình sẽ dùng một cái chai xịt và mình xịt màu lên đây. Và các bạn chọn cái chai nào mà nó có cái tia phải thật là mịn. Thì Phương thấy cái cách này cũng rất là hay. Nhưng mà mình nghĩ là mình sẽ phun màu trước, sau đó mình hấp sau. Tại vì mình hấp xong rồi mình phun á, xong rồi cái màu nó dính vô bánh á, mình cảm thấy nó hơi sợ chút xíu. Còn đây là cái hình ảnh mà mình pha phun màu. Lúc đó thì mình không có kinh nghiệm, mình pha cái màu nó hơi bị đậm. Thì mình thấy rằng nhìn nó hơi giống như là đồ giả. Thì nói chung là cái độ đậm nhạt của bánh thì tự các bạn quyết định. Mình thì cảm thấy rằng cái bánh nó nhã nhã chút xíu thì nhìn nó đẹp hơn. Khi mà mình ăn bánh thì mình cũng thấy mạnh miệng hơn. Đây là thành phẩm bánh mình làm bằng bột mì đa dụng và không có cho nhân. Thì cái bánh kích cỡ như vậy là Phương thấy nó vừa. Trong bánh mì Việt Nam thì có bánh mì vỏ mỏng, rồi bánh mì đặc ruột. Thì loại nào nó cũng có cái hương vị ngon riêng của nó. Bánh bao cũng vậy. Cái bánh này thì Phương có cho bột sữa và bột dừa ở đây. Ăn rất là ngon. Tụi nhỏ nhà mình thì nó chỉ thích ăn bột không à. Cho nên là tụi nó rất là thích. Phương chúc các bạn thành công và cũng có những chiếc bánh bao Đào Tiên để trưng trong dịp Tết này. Phương cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn trong những video clip tiếp theo.